Con làm video này đã gửi tới chú Tâm Chánh Pháp. Từ khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện đến nay, chú đã lấy bao nhiêu video của mẹ con đã đăng lên và kiếm được bao nhiêu tiền rồi ạ? Tại sao em không hành nghề ở Việt Nam mà em qua tận Malaysia em hành nghề? Bây giờ tự nhiên em không ở lại đây em phục vụ những cái thanh niên ở Việt Nam. Bao nhiêu tiền đó có đủ để mua được danh dự, nhân phẩm và đạo đức của con người chú không? Làm cha làm mẹ hãy đòi đất lại cho con cái, chứ kiếm tiền bằng cái câu view bẩn như thế này sẽ không dạy được con đâu chú. Con mong các con của chú khi lớn lên sẽ trở thành người chân chính và hiếu thảo với chú. Cho dù đạo Phật, đạo Công giáo, đạo nào cũng muốn con người trở thành những người chân chính, chứ không phải là bịa đặt bất chấp để kiếm tiền. Chào thân ái.